Xin chào các bạn đã đến với kênh của Kala. Hôm nay mình sẽ vẽ một con vật đến từ câu chuyện mà Kala sắp kể cho các bạn nghe. Câu chuyện bắt đầu với một chú ngựa tên Rainbow. Rainbow có một ước mơ là biến thành một con unicorn. Chú đã thử tất cả mọi cách để trông giống một con unicorn. Chú tạo ra một cái sừng bằng cà rốt và một đôi cánh theo cách riêng của chú. Thậm chí chú đã tự sơn màu lên người để trông rực rỡ hơn. Tuy nhiên tất cả những điều đó đều không giúp chú trở thành một con unicorn thật sự. Nhưng cho dù vậy, Rainbow vẫn luôn là một chú ngựa tốt bụng để giúp đỡ mọi người xung quanh. Và cũng chính vì điều này, vào một ngày đẹp trời đã có một điều kỳ diệu xảy ra. Một cô tiên đã xuất hiện và giúp cho ước mơ của chú thành sự thật. Rainbow đã trở thành một con unicorn với cái sừng thật, một cái bờm cầu vồng, và đặc biệt hơn cả, bất kỳ nơi nào chú đi qua thì cầu vồng sẽ xuất hiện và mang niềm vui khắp mọi nơi như Rainbow đã luôn mong ước. Hôm nay các bạn hãy cùng Kala vẽ chú unicorn này nha. Và mình sẽ có một bức tranh đẹp để treo trong nhà. Nào, mình cùng bắt đầu. Trước hết mình sẽ vẽ phần đầu của chú unicorn. Mình vẽ một đường cong phía trên, sau đó nối xuống làm phần mũi. Ở dưới mình vẽ một cái miệng nhỏ đang cười. Từ dưới phần cằm, mình nối một đường cong thẳng xuống làm cổ của chú ngựa. Tiếp theo mình sẽ vẽ phần thân. Khi vẽ các bạn nhớ chừa những khoảng nhỏ để một chút nữa mình sẽ vẽ cái cánh và hai chân phía dưới nha. Bây giờ thì vẽ các đường cong ra ngoài để làm phần chân ở hai bên. Vì đây là unicorn nên mình vẽ một cái cánh nhỏ ở trên lưng. Quay trở lại phần đầu, mình vẽ một cái tay nhỏ và một hình bầu dục bên trong để tạo vành tai. Dọc theo phần cổ, mình vẽ các đường cong nối nhau dài xuống để tạo cái bờm cho chú ngựa. Ở đây Kala sẽ vẽ 6 mảnh nhỏ để một chút nữa mình tô 6 màu khác nhau theo sắc cầu vồng. Nếu các bạn thích tô thêm nhiều màu, các bạn có thể vẽ thêm nhiều mảnh nhỏ để cho phần bờm này. Trên đỉnh đầu các bạn vẽ một hình tam giác nhọn dài để tạo hình chiếc sừng. Và thêm một mảnh bờm nhỏ phía sau. Cuối cùng thì mình sẽ vẽ mắt là đường tròn với một đường tròn nhỏ xíu ở trong lòng bóng mắt. Nhớ đừng quên vẽ cái đuôi nha. Vậy là mình đã vẽ xong một chú unicorn xinh xắn rồi. Bây giờ mình sẽ tô màu cho chú unicorn nha. Mà trước khi mình tô màu, Kala sẽ chia sẻ một chút về cách pha trộn màu. Nói phức tạp hơn thì đó là một phần trong nguyên lý của màu sắc. Ở clip này, Kala sẽ nói về ý nghĩa của màu bậc 1 và màu bậc 2. Sẽ rất là dễ dàng nếu hộp màu của các bạn có nhiều màu khác nhau khi vẽ. Tuy nhiên nếu các bạn chỉ có vài màu thì sao? Hôm nay Kala sẽ chia sẻ với các bạn cách để tạo ra thêm nhiều màu nữa từ 3 màu mình đang có là vàng, đỏ và xanh lam. Mình có thể thêm trắng và đen để tạo các sắc độ đậm nhạt nữa nha. Đây, trên vòng tròn màu sắc mình có 3 màu cơ bản là đỏ, xanh lam và vàng. Nếu các bạn pha trộn màu vàng và xanh lam với nhau thì các bạn có biết mình sẽ được màu gì không? Đúng rồi, đó là màu xanh lá cây hay còn gọi là màu xanh lục. Tương tự như vậy, nếu mình trộn màu đỏ và vàng thì mình sẽ có được màu cam. Và nếu trộn màu xanh lam và đỏ, mình sẽ có màu tím. Nhớ nha, bánh xe màu sắc truyền thống có cấu tạo từ các màu chủ đạo bao gồm màu bậc 1 hay còn gọi là primary colors là đỏ, vàng, xanh, lam. 3 màu này không thể được tạo ra bởi bất kỳ sự kết hợp nào của các màu khác. Ngược lại, tất cả các màu khác đều có nguồn gốc từ 3 màu cơ bản này. Tiếp đó là màu bậc 2 hay còn gọi là secondary colors là cam, xanh lá và tím, được tạo ra bằng cách pha trộn 2 màu bậc 1 gần nhau. Mình có thể có thêm nhiều màu nữa bằng cách pha trắng hoặc đen vào các màu để tạo ra nhiều sắc độ khác nhau. Bánh xe màu sắc còn có màu bậc 3 nữa. Chắc chắn các bạn cũng đã từng nghe về màu nóng và màu lạnh. Nhưng Kala sẽ chia sẻ thêm về điều này ở các clip sau nha. Bây giờ mình sẽ áp dụng tiếp này để tô chú unicorn của mình. Nhưng mà trước khi tiếp tục, xin các bạn hãy ủng hộ kênh bằng cách subscribe và cho Kala một like nha. Cảm ơn các bạn.
Áp dụng tiếp vẽ màu sắc lúc nãy thì Kala sẽ chỉ dùng 3 màu cơ bản để tô chú ngựa là màu đỏ, vàng và xanh lam. Mình sẽ cần thêm màu trắng để pha trộn với màu đỏ, tạo sắc đỏ nhạt hơn thành màu hồng. Unicorn thường màu trắng nên Kala sẽ để theo màu giấy. Mình tập trung tô nhiều màu cho phần bờm của chú ngựa thôi ha. Ở đây Kala sẽ tô theo các sắc cầu vồng, nhưng các bạn có thể sử dụng tiếp màu sắc Kala để chia sẻ, để pha trộn bất kỳ màu gì bạn thích ha. Các bạn có thể vẽ thêm những đám mây xung quanh làm nền cho bức tranh thêm sinh động. Nếu có thêm thời gian, các bạn có thể trang trí cho khung cảnh phía sau của chú ngựa. Vậy là Kala và các bạn đã có một bức tranh đẹp để treo trong phòng rồi. Cảm ơn các bạn đã đến với kênh của Kala. Xin hãy ủng hộ kênh bằng cách bấm nút like, subscribe và cái chuông. Xin chào và hẹn gặp lại!